Đây, bên này các bạn ạ. Ở đây có một cái tổ kiến. Có một cái tổ kiến này. Nóng quá. Con kiến này là con kiến Quá. vống đấy. Gọi là con kiến vống ấy. Đó. Tổ kiến thì rất là bé. Về đây. Còn ở đây, wow. Trên này tôi có một con nhện rất là to. Con nhện này ở một mình. Bây giờ sẽ thử con nhện này chiến đấu với cái tổ kiến. Có tổ kiến ở đây. Đây đây rồi. Nào hai đứa đứng ở đấy để chứng kiến. Đừng lấy để bác. Được anh nhá. Một thầy. Lấy. Đây rồi, nó bám ở đây rồi, Yên, xí. Nó bay. Đang sợ ra. Đây rồi, ok nào. Thằng ơi. Còn to kinh khủng luôn, đây này. Chị tránh ra chị ơi. Chị tránh ra nhá. Nào các bạn ơi, về đây, nào Giang về đây Giang. Về đây chứng kiến nào. Đây sẽ là rất có thể đây sẽ là một cuộc chiến không cân sức. Không cân sức đây các bạn ơi. Con nhện rất to. Đây. Rất to, bây giờ sẽ cho nó chiến đấu với tổ kiến nhá. Cho chiến đấu với tổ kiến này các bạn này. Các bạn nhỏ ơi, đây nhìn nhá, xem bên nào sẽ là bên chiến thắng nào. Nào, cổ vũ bên nào đây? Giang sẽ cổ vũ bên nào? Đây rồi. Nào hai đứa đứng ở đấy để chứng kiến. Đừng lấy để bác. Được anh nhá. Một thầy. Lấy. Đây rồi, nó bám ở đây rồi. Yên, xí. Nó bay. Đang sợ ra. Đây rồi, ok nào. Thằng ơi. Còn to kinh khủng luôn, đây này. Chị tránh ra chị ơi. Chị tránh ra nhá. Nào các bạn ơi, về đây, nào Giang về đây Giang. Về đây chứng kiến nào. Đây sẽ là rất có thể đây sẽ là một cuộc chiến không cân sức. Không cân sức đây các bạn ơi. Con nhện rất là to. Đây. Rất to, bây giờ sẽ cho nó chiến đấu với tổ kiến nhá. Cho chiến đấu với tổ kiến này các bạn này. Các bạn nhỏ ơi, đây nhìn nhá, xem bên nào sẽ là bên chiến thắng nào. Nào, cổ vũ bên nào đây? Giang sẽ cổ vũ bên nào? Nó không lên. Nó lại xuống rồi. Lại xuống ghế rồi. Ui, nó đi rồi. Bây giờ. Đây này, chiến đấu đây các bạn ơi. Ra đây, về đây ra đây. Nào. Xem nào, chiến đấu xem tổ kiến cuộc chiến này sẽ không cân sức các bạn ạ. Không, con nhện này rất khôn. Nó lại thả xuống rồi. Mày thích à? Không, kệ đâu chị ơi. Chị ơi, nào. Đây rồi. Không. Nó lại xuống tiếp. Nhện này có vẻ nó rất là cáu già đấy. Không biết cái chỗ đấy là cái chỗ tử thần của nó đấy. Nào. Cái này để cháu. Không, nó cắn cái nó để bác đi bác. Phải, cái này cháu túm cả 4 chân 8 chân thành cổ của nó ấy. Nó gãy chân, nó mất đi sức mạnh của nó. À. Vậy thì. Ui. Đây rồi các bạn ơi. Đây rồi.
Đây rồi con nhện. Nào, ở đây nào. Đây rồi các bạn. Xong, đây rồi. Ui, con. Ui, đánh nhau to rồi con kiến nó chiến đấu rồi. Ui, nó kéo chân, từ từ. Ôi, nó kéo chân con nhện. Ui, con nhện rất to. Ui, Xem con nào thắng. bạn ơi, không, con nhện nó bị khóa chặt lại, rồi. Con nào Hóa chặt thắng lại. nhỉ? Thắng á? Thế con nhện cũng không đi đâu được nữa rồi. Thế rồi. Ôi. Ừ. Nó sắp rơi rồi. Thôi, nào, kiến chiến đấu này, nhện không ra được. Cắn con nhện cắn, nhện cắn kiến. Các bạn ơi, nhện cắn con kiến kìa, nó cắn. Đấy, nó cắn đấy, nó chiến đấu à, đánh nhau rồi. Thôi. Sự đoàn kết vẫn là số 1. Đoàn kết vẫn số 1. Trời ơi là trời đất. Con kiến thắng rồi, kiến đông quá. Cuộc chiến Tại vì không có bọn sức. kiến đông quá. Bọn kiến rất là đông và mỗi con nó hội nhau chiến đấu. Kiến ơi. Hội nhau chiến đấu bởi vì nó nghĩ là con nhện này sẽ là con phá tổ của nó đấy. Phá tổ. Thì nó ăn hết rồi nào. Chị đuổi ra chị ơi. Đuổi ra. Đi bắt cái con nhện để chiến đấu. Thế này thì dế mèn cũng trong cái dế mèn vào đây được cũng đi thôi. Con dế mèn nó cũng không phải là con kiến đâu. Con kiến nó đoàn kết đấy. Thế cho con dế mèn vào đây. Có mấy con trăm điều dế mèn. Nếu mấy cái con dế nếu con kiến nó chết đi mấy con nó xếp hàng thì đứng để Chiến đấu được. chiến đấu. Con nhện chỉ cắn được 2-3 phát con kiến thôi. Thế con Cuối kiến cùng, con kiến này lại không cắn được. con kiến nó cuối làm cùng. gì ấy? Nó chiến đấu này. Nó làm bánh à? Làm sao nó Được cứ rồi. đứng im ấy? Bị khóa chặt cả chân cả tay rồi, có đi đâu được đâu. Bị cắn chặt xuống ở đây. Khóa chặt rồi. Đây. Xem nó có thả đi ăn không? Cho mày đủ rồi. Lưu. Rồi. Nó đang làm gì? Thôi, đây, zoom vào gần cho các bạn xem này. Bạn quân của nó đang đi tìm thức ăn dưới. Đây rồi. Con nhện đang rất dễ dụa để thoát khỏi cái bầy kiến. Đây là những cố gắng cuối cùng của con nhện nhưng mà vẫn không thoát được. Cũng là sự đoàn kết, là sức mạnh. Con cho con kiến. Đoàn kết là sức mạnh đấy các bạn Con ơi. cho con kiến. Đoàn kết đấy, kiến nó phải đoàn kết, phải yêu thương giúp đỡ lẫn nhau, không được đánh nhau thì nó mới có sức mạnh. Khi mà kẻ thù xông vào để phá tổ, tất cả phải cùng nhau để bảo vệ đấy, chiến đấu. Kiến thật là đoàn kết đúng không? Thấy con kiến không? Kiến nó đoàn kết thế cơ mà. Kiến nó đoàn kết thế này cơ mà. Thả đi tổ nó ăn đi. Không ra rồi à? Không thể ra được. Bây giờ bị khóa chặt cả chân cả tay như này rồi. Ra nào hàng mấy trăm con kiến nó vào nó hội nhau. Đâu có thấy con kiến có bắn chặt đâu. Đấy, dẫy không dẫy được nữa các bạn ạ. Dẫy thì không dẫy được. Càng dẫy bao nhiêu thì con kiến nó càng lao vào nó khóa chân bấy nhiêu. Không thể dẫy được. Khóa chặt lại rồi. Xem. Đấy. Xem vừa nãy đâu. Cái vừa nãy em. Dù con nhện nó to hơn hàng mấy trăm lần con kiến cũng không thể giúp được mình lúc này nữa rồi. Con kiến càng ăn thức ăn nó càng dài chân to lại. Phải không bố? Đúng. Giang vào đây có chiến đấu được không?
Đây là Chí với Giang hôm nay được chứng kiến một cuộc gọi là đại đoàn kết của một tổ kiến chiến đấu với một con nhện rất là Đừng to, có phá. nhện rất là to. Nó làm tủ lại rồi à? Cuối cùng là đây là gọi cái kết bất ngờ. Chị ơi. Trứng kiến ăn được không ấy bố? Ăn được mà. Trứng kiến ăn ngon chứ. Nhưng mà không lấy. Không được lấy của nó. Nó còn cắn rồi. Thử xem. Giang thử lấy xem nào. Lấy cái cây á. Ui ui đâu. Dạ. Kết thúc. Đây nó vẫn dãy này. Con nhện vẫn dãy này. Con nhện dãy ra rồi. Con nhện vẫn phải cố lên. Cổ vũ con nhện nào. Liệu nó có thoát ra được không? Không, nó bị thương rồi. Nó bị thương rồi bạn ơi, bị thương rồi. Và lần trước đó con cắn nó còn cắn cả Chí đấy, nó ác mà. Wow. Nó giấy. Vẫn đang chiến đấu nhưng mà không thể thoát được. Rất khó để thoát đấy. Con vẫy cho nó rơi một cái một nè. Đấy. Con cho con nhện rơi một cái. Hả?